Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm món cá hồi nướng nha, ăn với măng tây ha. Thì cá hồi này, cái miếng cá hồi này mình đã rửa sạch và mình chùi qua nắp kinh cho nó khô ha. Bây giờ mình cắt làm 4 để mình ướp nó ha. Nếu bạn rờ ở đây nè, bạn thấy nó còn xương thì mình lấy nó ra nha. Nhưng mà cái này nó không có. Nếu nó có cái bạn rờ lấy, bạn rút nó ra hoặc lấy cây nhíp lấy nó ra ha. Những cái chỗ trắng này là hay có xương lắm nha. Nhưng mà cái này mình mua thì không thấy. Ok. Mình sẽ cho vào này 2 muỗng lưng bột nêm ha. Đừng có lên muối, tại bột nêm mình ướp á, nó ngon lắm. 1/4 ớt màu mà mình nói đó, cái ớt màu này nha. Cái loại ớt màu mình nói ha. 1/4 nha, 1/4 muỗng. 1 muỗng lưng cà phê bột tỏi ha, và nửa muỗng tiêu, và nửa muỗng cà phê tiêu ha, và nửa muỗng cà phê tiêu ha. Mình trộn đều nó lại ha, rồi mình bỏ cá vào mình ướp trong vòng 15 phút ha, để vô tủ lạnh ha, ráp lại bỏ tủ lạnh cho nó 15-20 phút ha, cho nó thấm đó. Rồi mình mới bỏ cá vào ha. Mình sẽ bỏ cá vào mình ướp nó ha, ướp nó trong vòng 15-20 phút ở tủ lạnh nhé. Mình để như vậy và mình ướp nó trong vòng 15 phút, 20 phút trở lên ha, ráp nó lại ha. Ok. Măng tây này mình mua ở trong Costco á, thì mình lấy 1/4 mình xài thôi ha. Nó ở đây nó có cái đồ mỡ đây nè, mình tháo nó ra chỗ này rồi mình lấy nó ra đó mình xài ha. Bỏ cái gốc này đi nha, chỗ phía dưới này nó rất là dai, ăn không được nha. Mình lấy khúc trên này thôi, khúc này mình bỏ ha. Xong rồi mình rửa sạch nó nha. Hai ha, mình lấy một chút xíu nước ha, mình cho vào đây một chút xíu muối nha, để mình luộc sơ, mình steam sơ cái măng tây ha. Đó, đó, mình để nó như vậy rồi mình đậy nắp nó lại cho nó sôi, mình hãy để bỏ măng vào nha. Khi nước nó bắt đầu nó sôi ha, mình bỏ vào cái này để măng vào để mình steam ha, steam nó trong vòng 3 phút rồi lấy nó ra nha. Đừng có để lâu quá nó mềm không ngon nha. 3 phút đậy nắp lại, mình cho nó 3 phút rồi mình lấy nó ra. Sau 3 phút nó được như vậy rồi nè, bạn lấy ra nha, lấy nó ra ha. Mình lật cái phần trên của cái lò nướng lên ha, rồi mình bắt đầu mình để cá vào mình nướng nha. Mình cho cái da cá đi xuống trước nha, mình cho nó đi xuống trước, mình nướng mặt da cá trước. $370 độ ha, nướng trong vòng 9 phút. Ok, bấm vào nướng nó 9 phút ha. Mình bắt chảo lên ha, mình cho vào 1/4 bột bơ ha, mình cho nó nóng rồi mình cho vào 3 tép tỏi bằm ha, cho nó vàng hết rồi mình hãy bỏ măng vào, mình đảo qua cái là xong ha. Khi bơ nó đã tan chảy rồi, tỏi nó hơi săn lại là mình thả cái măng hồi nãy mình steam vào ha. Đó, bạn thấy nó bắt đầu tỏi nó bắt đầu nó săn lại, mình cho cái này vào liền ha, và cho một chút xíu muối vào nha. Bạn đảo qua đảo lại và lấy nó ra, tại vì cái này mình đã steam rồi ha. Bạn cho rải vào đây một chút xíu muối thôi nha, mình nhiều quá tại trong bơ nó đã có muối rồi nha. Bạn đảo qua đảo lại là lấy ra liền nha, đừng có để lâu quá nó mềm là cái này nó còn không giòn nữa nha.
Đó, nó đã xong rồi. Phút mình lấy nó ra mình thấy cái da nó cứng không, rồi mình lật mặt nó lại ha, rồi cho nó 7 phút nữa là nó chín ha. Mình lật mặt nó lại, da ở dưới nó rất là giòn. Đó, bạn lật mặt nó lại, lật khéo khéo đừng để nó bị bể nha. Nữa nha, 370 độ nha. Ok, sau 7 phút mình lấy nó ra ha, bạn thấy không, nó ngon lắm, nó có bị khô. Cái này là cá hồi là nó có nhiều mỡ cá rồi, cho dầu cá rồi, cho nên nướng mình không thích, chiên mình không thích, mình thích nướng hơn, nó giòn hai bên. Bạn thấy không, nó rất là giòn mà ngon lắm. Làm theo cách của mình đi, mình làm ở nhà mình ai cũng thích hết á. Bạn thấy nó giòn không? Đó, cá hồi mình nướng và ăn với măng tây đã hoàn thành. Bạn làm theo cách của mình, cá hồi nó rất là giòn mà thấm đều. Còn măng tây á, làm cách của mình nó giòn lắm bạn, để sau 1-2 tiếng vẫn giòn, thấy không, mà màu nó vẫn xanh đẹp lắm. Chúc các bạn enjoy, nhớ like and subscribe cho mình nha. Cảm ơn.